Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nói một chút về cái tính năng mới là Conquest Skill. Cách để các bạn sở hữu được các bộ kỹ năng rất độc đáo ở trên bản đồ New York. Và đây cũng chính là một trong số những tính năng mới của cái bản đồ này. Ok. Cái điểm đặc biệt của bản đồ New York đó chính là đến từ bộ kỹ năng Conquest. Khi các bạn tham gia vào trong bản đồ này, chúng ta sẽ có khả năng sở hữu được thêm các tấm thẻ, và từ các tấm thẻ này chúng ta có thể cải thiện được kỹ năng của từng sĩ quan trong cái kho tướng của mình. Thế thì để sở hữu được những tấm thẻ đó thì chúng ta sẽ phải làm gì? Trước tiên thì các bạn cần phải có các cái Intel Report này. Và mỗi Intel Report này các bạn sẽ được nhận theo ngày. Mỗi ngày chúng ta sẽ có khả năng nhận được thêm 400 cái tấm này. Và các bạn có thể sử dụng các tấm thẻ Intel đó để tìm kiếm ra các Conquest Skill bằng cách là lựa chọn cái phần mở thẻ ở bên dưới đây. Thì cái việc mở thẻ này nó sẽ là ngẫu nhiên để chúng ta ra được những cái tấm thẻ rất giá trị. Ở đây nó có 3 cái chủng loại. Thẻ màu vàng là giá trị cao nhất, sau đó thẻ bạc và cuối cùng là thẻ đồng. Nó sẽ có giá trị thấp hơn một chút. Và việc tìm kiếm các tấm thẻ này nó cũng có tỷ lệ để mở ra. Đối với những cái tấm thẻ mà các bạn đã sở hữu trước đó rồi thì hệ thống tự động chuyển đổi các tấm thẻ đó sang dạng các mảnh nguyên liệu, mảnh giấy vẽ như thế này. Thì cái mảnh giấy vẽ này để làm gì? Hãy xem ở phần cuối của video clip nhé. Rồi, thế trong trường hợp mà chúng ta bị thiếu cái tấm thẻ này thì các bạn có thể kiếm được ở những cái nguồn nào? Một là chúng ta có thể mua các gói hàng ở trong trò chơi game, còn nếu không chúng ta sẽ chỉ có thể nhận được thông qua các cái nhiệm vụ hàng ngày và làm hàng ngày thôi. Ví dụ đây là một trong số những gói hàng cung cấp cho các bạn cái phần thẻ Intel Report này. Tương tự đây là cái gói hàng cung cấp thêm cho các bạn cái tấm thẻ Intel này nhé. Rồi, ngoài ra thì chúng ta cũng có thể tham gia vào các cái sự kiện có ở trong trò chơi game này. Nó cũng cung cấp thêm cho chúng ta những cái tấm Intel Report để giúp các bạn có thể nhanh hoàn thành được bộ kỹ năng của mình hơn. Đấy, ví dụ hoặc là trong các cái sự kiện như thế này, nó cũng cho chúng ta tùy theo các cái mốc hoàn thành của các bạn mà nó sẽ được nhận các cái tấm thẻ Intel Report khác nhau. Sau khi mà các bạn đã mở ra được những cái tấm thẻ đó thì nhiệm vụ của các bạn là chúng ta có thể triển khai những cái tấm Conquest Skill đó vào trong cái bộ skill của mình để củng cố thêm năng lực cho từng kỹ năng của sĩ quan mà các bạn đang chơi. Tài nguyên mà các bạn đã mở khóa trước đó mà nó đã bị trùng ấy, các cái mảnh ấy, thì chúng ta có thể sử dụng cái mảnh đó để ghép và hoặc là mua những cái Conquest Skill cấp cao hơn. Hoặc là bạn có thể vào trong cái mục này để mình phân rã những cái skill mà mình cảm thấy là không dùng đến, nó đang bị dư thừa, để mình có thể phân rã nó ra để lấy cái mảnh Conquest Skill này. Và từ cái mảnh này chúng ta có thể mua thêm được những cái phần Conquest Skill chất lượng cao hơn. Ví dụ như là chúng ta sẽ ưu tiên mua những cái Conquest Skill cấp độ vàng trở lên chẳng hạn. Nó có giá trị là 1.500 cái mảnh này. Thế thì tùy vào cái nhu cầu và cái hướng xây dựng đội hình cũng như là tăng cường khả năng về sĩ quan của các bạn mà các bạn mua cái thẻ làm sao cho nó hợp lý đối với mình nhé. Rồi thì cái quá trình mà sử dụng cái Conquest Skill này thì đơn giản thôi. Các bạn chỉ việc là trang bị nó vào trong cái giao diện này. Là toàn bộ những cái thuộc tính hoặc những cái chức năng của các cái thẻ này nó sẽ được áp dụng ngay vào cái tài khoản nhân vật của các bạn. Ở đây chúng ta sẽ có 5 cái ô để các bạn có thể triển khai các cái Conquest Skill vào 5 cái ô này. Và 5 cái ô này nó sẽ được tổng hợp làm thế nào đó để các bạn có thể kích hoạt được cái phần búp ẩn ở bên dưới này lên. Chúng ta càng triển khai nhiều thẻ cùng chủng loại thì cái số lượng buff chúng ta nhận được nó sẽ càng cao. Ví dụ 2 mảnh, tức là triển khai ở 2 ô trở lên, thì chúng ta sẽ có khả năng tăng cường hỏa lực và độ bền của đơn vị thêm 2,5%. Nếu như chúng ta sử dụng 4 mảnh thì nó sẽ tăng cường kháng sát thương lên đến 2,5% nữa cho cả căn cứ lẫn là cho quân đội của các bạn.
Đó. Đối với mỗi thẻ này nó sẽ có một cái chức năng khác nhau, thì các bạn có thể đọc kích vào từng thẻ và chúng ta đọc cái phần mô tả ở đây. Ví dụ như cái thẻ này nó sẽ cung cấp thêm cái thuộc tính dạng thế này, là khi cái tấm khiên bị biến mất đi thì nó sẽ gây ra đốt cháy một cái đơn vị trong vòng 2 ô lưới và gây ra sát thương mỗi giây là thêm 90 hệ số sát thương nữa trong 4 giây. Và cái hiệu ứng này có thể được kích hoạt mỗi một lần trong 8 giây. Đó. Thì với những sĩ quan mà có áp dụng khiên, có thuộc tính khiên đấy, thì sau khi cái khiên của sĩ quan đó biến mất thì nó sẽ phát huy thêm cái phần hiệu ứng ở đằng sau này nữa. Hoặc là chúng ta cũng có thể sử dụng các kỹ năng, các cái thẻ Conquest Skill cho phép tạo khiên để kết hợp các cái thẻ này lại, nó hoạt động thêm các chức năng khác. Đấy, ví dụ như cái này là khi tấm khiên đó bị biến mất thì làm chậm một đơn vị kẻ địch. Đó. Ngoài ra chúng ta cũng có những cái thẻ mà giúp tạo khiên. Đó, ở đây. Đấy, là đơn vị lục quân mặt đất của bạn, khi mà các cái sĩ quan mà phát ra cái kỹ năng chiến thuật thì nó sẽ tạo ra một cái lớp khiên có hệ số là 150 nữa cho cái đơn vị lính đó trong vòng 4 giây. Còn đối với các đơn vị không quân khi bị tấn công thì auto nhận được thêm cái tấm khiên là có giá trị là 150 nữa trong 4 giây. Và cái hiệu ứng này được kích hoạt mỗi 4 giây một lần, rất là có giá trị. Đó, thế thì cái Conquest Skill này đi kèm với các Conquest Skill khác, nó sẽ bổ trợ lẫn nhau và tạo ra một hệ thống các skill rất là tuyệt vời các bạn ạ nhá. Đấy, như này các bạn có thể nhìn thấy mình sẽ đổi cái skill này cho các bạn xem. Đấy, chúng ta tốn 1.500 cái mảnh này để đổi lại cái skill này. Đó. Và mình sẽ sử dụng cái skill có tấm khiên này để thay thế vào cái phần chỗ này. Rất đơn giản, easy. Đó. Đấy, thì sau khi mình thay đổi cái Conquest Skill này vào xong thì cái phần búp ẩn của mình nó đã bị thay đổi, bởi vì cái tỷ lệ của mình nó đang bị mất cân bằng. Thì điều quan trọng nhất của các bạn ở đây là làm thế nào thay đổi được cái phần tỷ lệ này để nó đạt được trạng thái tốt nhất có thể. Đó. Miễn là làm sao đạt được 4/4 các cái mục này thì nó sẽ tăng cường được thêm cái phần sát thương lên rất là nhiều cho các bạn. Ở đây nó có thêm một cái phần trang bị nữa là khi chúng ta triển khai đủ 5 cái Conquest Skill thì chúng ta sẽ được cộng thêm kháng sát thương cho đơn vị và căn cứ thêm 10% nữa, rất là giá trị các bạn nhé. Ok. Rồi thì ở phần sau này thì mình sẽ show cho các bạn xem một vài cái Conquest Skill ở mức độ vàng để chúng ta có một cái định hướng lựa chọn, tìm kiếm và sử dụng các Conquest Skill này ở ngay trong tâm trí của các bạn trước khi chúng ta bắt đầu vào cái bản đồ New York này. Ok. Rồi thì mình sẽ delay cho mỗi cái mục là khoảng độ 3 giây để các bạn hoàn toàn có thể đọc. Chúng ta chỉ cần đọc cái phần mô tả ở trên này thôi, còn phần set bonus ở dưới này là giống nhau ở tất cả các mục Conquest Skill. Ok, thì nó không khác gì nhau cả. Đấy, chỉ khác nhau về tên nhưng thực tế là các buff này nó giống nhau. Chúng ta chỉ đọc phần mô tả này thôi này. Đó. Nhá. Cái này thì tăng về hỏa lực này, khi mà tấn công vào nhiều mục tiêu với cái bộ kỹ năng của sĩ quan thì sẽ tăng cái kỹ năng đó, sát thương kỹ năng đó lên thêm 15% nữa. Ví dụ như là những sĩ quan sẽ được hưởng lợi là anh chàng bạch kim, anh chàng ong trích, hoặc là bạch lang, hoặc là những cái sĩ quan mà có khả năng gây ra sát thương dạng lan khác. Rồi hiệu ứng cháy của cái sĩ quan mà có khả năng gây cháy thì sẽ có 30% gây ra tỷ lệ chí mạng là 150% sát thương chí mạng nữa. Rất là tuyệt vời nhỉ. Cái này là vừa chí mạng vừa tăng cường hỏa lực. Các bạn hoàn toàn có thể phân biệt được các Conquest Skill thông qua cái biểu tượng của nó. Ví dụ như cái biểu tượng như thế này là biểu tượng dành cho các kỹ năng chí mạng. Những cái biểu tượng như thế này là sẽ dành cho các kỹ năng tăng cường về hỏa về sát thương lan. Đấy, tức là tấn công nhiều mục tiêu. Còn những cái này sẽ là tăng cường về hỏa lực. Đó, và những cái này tăng cường về tốc độ. Đó, hoặc là tấm khiên này thì tăng cường về phòng thủ, có thể là tăng thủ cho khiên, tăng kháng cho đơn vị, vân vân, rất là nhiều. Đó, cái này là tăng khiên khi mà tham gia vào combat trong vòng 4 giây với hệ số 300. Cái này thì cũng là tăng kháng sát thương 5 giây sau khi mà nhận một tấm khiên. Rất là tuyệt vời, đi cùng với nhau nó rất là hợp lý nhỉ. Đấy, rồi tăng độ bền của cái khiên đó được cung cấp bởi kỹ năng sĩ quan lên thêm 10% nữa. Tuyệt vời quá. Rồi kỹ năng của sĩ quan
có khả năng tạo khiên thì sẽ có 20% cơ hội cung cấp thêm một cái dung lượng khiên mà có thể hấp thụ được 150% sát thương nữa từ kẻ địch. Tuyệt vời. Rồi cái này thì sẽ là làm chậm đối mục tiêu này. Đấy, cái này là sẽ tăng cái thời gian làm chậm lên thêm 1 giây nữa này. Ví dụ như là anh chàng ví dụ như là chú gấu, sĩ quan gấu của bộ binh ấy. Đấy, là có khả năng làm chậm thì cái hiệu ứng này nó sẽ tăng thêm cái thời gian làm chậm đó lên thêm 1 giây nữa. Hoặc là cô nàng nữ thần công lý cũng có khả năng làm chậm đó. Đấy. Rồi là tăng sát thương 5% đối với những đơn vị bị làm chậm. Đấy, rất là tuyệt vời. Cái này thì sẽ là tăng cái phần làm chậm của cái kỹ năng chiến thuật của những sĩ quan mặt đất. Đấy, giảm tốc độ của chúng thêm 20% trong 4 giây. Cái này những cái sĩ quan được hưởng lợi, ví dụ như là nữ thần công lý hoặc là anh chàng sứ giả hòa bình. Rồi là ví dụ chứ không quân thì sẽ có lợi cho cánh kiếm. Các bạn sử dụng sĩ quan cánh kiếm thì sẽ được hưởng lợi từ cái kỹ năng này. Đó. Cái này thì các cái kỹ năng của sĩ quan sẽ có 30% cơ hội gây ra tỷ lệ chí mạng. Đấy. Sau khi bị áp dụng hiệu ứng làm chậm. Rồi, làm chậm một mục tiêu, đồng thời giảm tốc của một mục tiêu xung quanh đi nữa thêm 20% trong 4 giây. Rồi gây ra thêm nhiều kỹ năng cho một mục tiêu với hệ số là 400. Đấy, nếu như mà mục tiêu đó bị dính cháy thì những cái sĩ quan mà có khả năng gây cháy thì sẽ gây ra thêm những cái hiệu ứng cháy này. Ví dụ như là không quân thì sẽ có anh chàng hỏa ngục này, El Castro này, hoặc là lục quân thì sẽ có cô nàng tóc đỏ này đó, hoặc là anh chàng họa sĩ đại tài này. Đây là những sĩ quan có khả năng gây ra sát thương cháy. Ok, đây là tăng thời gian cháy lên thêm 1. Đấy. Nhưng mà giảm cái sát thương đi 5%. Nghe có vẻ là hợp lý. Để nó đỡ im ba quá thôi mà. Đó, tăng sát thương cháy lên 15% nữa. Tuyệt vời quá. Các kỹ năng chiến thuật của sĩ quan. Đấy, cái này thì mình vừa giải thích rồi. Ok. Đấy, khi mà có hiệu ứng cháy nhiều hơn một mục tiêu thì tăng sát thương lên 15% nữa. Những ai mà đi chuyên biệt về các sĩ quan ấy, thì những cái bộ Conquest Skill này nó sẽ cường hóa thêm các kỹ năng của các sĩ quan đó lên thêm rất là nhiều. Mình thấy là đối với bản đồ New York này, đây là một sự thay đổi rất là đáng giá và nó đem đến cái tính chiến thuật rất là cao dành cho tất cả những người chơi. Và khi đó chúng ta sẽ phải lựa chọn xem làm thế nào để lựa chọn được các Conquest Skill cho nó hợp lý, cho nó phù hợp với đội hình sĩ quan của mình. Ok. Rồi, trên đây thì mình đã giới thiệu với các bạn đôi lời về cái phần Conquest Skill. Thì hy vọng là các bạn sẽ có được bộ Conquest Skill ưng ý. Và nếu như các bạn đã trải nghiệm được cái bản đồ New York thì có thể chia sẻ với tất cả mọi người về cái bộ kỹ năng và cũng như các cái Conquest Skill các bạn sử dụng, đồng thời các đơn vị các bạn sử dụng và kèm theo chiến báo nữa thì tốt quá nhé. Rồi, có lẽ là video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Chúc anh em có một trò chơi game vui vẻ. Goodbye. Đừng quên nhấn subscribe và nhấn like vào video này nhé. Xin cảm ơn. Thank you.